Quốc và tôi xin mời ngài đại sứ phát biểu. Monsieur le Président du Comité populaire, Mesdames et Messieurs, cher Nguyen Bao Quoc, si vous permettez, mon cher Quoc. Thưa ông Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Huế, thưa toàn thể quý vị, thưa anh Hồ Mỹ Bảo Quốc thân mến, và nếu bạn cho phép tôi xin được gọi một cách thân mật là anh Quốc thân mến. Comme vous le savez, j'ai pris les fonctions d'ambassadeur de France au Vietnam en septembre dernier, il y a donc assez peu de temps. Như là quý vị đã biết là tôi cũng mới sang công tác tại Việt Nam từ tháng 9 vừa qua thôi, có nghĩa là nhiệm kỳ của tôi cũng mới bắt đầu. Et lorsque la bonne nouvelle m'est arrivée que j'allais vous remettre la médaille de chevalier des Palmes académiques aujourd'hui, j'en ai été bien entendu profondément heureux, mais pour tout vous dire, je n'ai pas été complètement surpris. Và khi tôi nhận được cái tin vui là sẽ trao huân chương Cảnh Cỏ Hàn Lâm cho anh Quốc thì đương nhiên là tôi rất là vui mừng, nhưng mà tôi thấy rằng đây là một điều cũng không phải là điều đáng ngạc nhiên. Très vite, en effet, après mon arrivée, j'ai entendu parler de vous, de votre engagement au service de l'amitié entre la France et le Vietnam et de l'efficacité avec laquelle vous remplissez votre mission. Sang Việt Nam chưa lâu nhưng tôi đã được nghe những thông tin về những đóng góp rất là tích cực của anh cho tình hữu nghị giữa Việt Nam và Pháp cũng như những hoạt động của anh. Et je dois dire, et je traduis, je crois, un sentiment unanime en le disant, votre engagement au service du rayonnement de la culture et de la langue française ici à Huế sont admirables. Và tất cả những người tôi đã từng có dịp trao đổi đều nhất trí về cái sự đóng góp của anh cho cái sự phát triển của ngôn ngữ cũng như là văn hóa Pháp tại đây, tại Huế này. Vous avez débuté par des études brillantes à l'École normale supérieure de Huế, qui est un excellent partenaire de la France, et puis ensuite à l'Université de Rouen et à l'Université de Caen. Trước khi hồi đại học thì anh học ở trường Đại học Sư phạm Huế, một trường mà có quan hệ đối tác rất là chặt chẽ với Pháp. Tiếp đó thì anh đã tiếp tục việc học tập của mình tại Rouen và Caen. Vous êtes un spécialiste du français et langue étrangère et des sciences de l'éducation et du langage. Anh là một chuyên gia về tiếng Pháp với tư cách là một ngôn ngữ, cũng như là một chuyên gia về các ngành khoa học giáo dục cũng như là các ngành khoa học liên quan đến ngôn ngữ. Vous avez d'ailleurs obtenu un master en ingénierie et formation en 2008 et un doctorat en sciences de l'éducation avec une distinction rare qui est la mention très honorable à l'Université de Caen en 2013. Năm 2008, anh đã hoàn thành xong cái luận án thạc sĩ của mình và đến năm 2013 thì đã giành được đã bảo vệ thành công luận án tiến sĩ của mình với cái loại xuất sắc là cũng rất là hiếm các cái thí sinh có được cái bằng này ở Đại học Caen. Et au-delà de ces brillants résultats académiques, ce qui est frappant chez vous, mon cher Quoc, c'est votre volonté de toujours apprendre, de toujours comprendre et d'aller plus loin. Nhưng ngoài những thành tích học tập xuất sắc đó ra thì điều mà anh Quốc khiến mọi người rất là khâm phục đó là cái ý chí của anh luôn luôn muốn học hỏi ngày càng nhiều hơn, muốn khám phá nhiều điều mới hơn. Et c'est ainsi que, alors même que vos activités professionnelles vous laissez bien peu de temps, eh bien vous avez souvent choisi de mener des études en parallèle. Với cái quyết tâm như vậy, mặc dù là công tác rất là bận bịu, không có nhiều thời gian rảnh rỗi, nhưng anh vẫn cố thu xếp thời gian để học song song. Vous êtes entré à l'Institut français de Huế, que l'on appelait, comme je le disais tout à l'heure à l'époque, le Centre de français de Huế en 1997, d'abord comme secrétaire et aide documentaliste, et je crois que vous avez fait tous les métiers, tous les postes dans notre bel institut. Năm 1997 thì anh đã vào công tác tại Viện Pháp tại Huế, mà hồi đó như tôi cũng giới thiệu lúc nãy, hồi đó còn gọi là Trung tâm Pháp, Trung tâm Văn hóa Pháp tại Huế với tư cách là cán bộ tư liệu, cán bộ thư viện, và từ đó đến nay thì có lẽ là anh đã kinh qua tất cả các cương vị tại cái trung tâm này. Vous avez même tenu le centre culturel dans des moments difficiles et c'est aujourd'hui pour moi l'occasion de vous dire très sincèrement toute la gratitude que nous avons à l'égard de ce que vous avez fait mois après mois, année après année, et vous dire également combien nous sommes heureux et profondément fiers
de vous compter dans notre équipe. Và anh cũng đã đưa Viện Pháp trước đây gọi là Trung tâm Văn hóa Pháp tại Huế vượt qua những thời kỳ rất là khó khăn, và một cách chân thành tôi cảm ơn anh về những cố gắng từng ngày của anh vì sự thành công của Viện Pháp, và quả thực là chúng tôi rất là may mắn có anh trong đội ngũ cán bộ của mình. En septembre dernier, vous avez été promu au poste de directeur de l'Institut français de Huế, et compte tenu de ce que je viens de rappeler, cela paraît au fond l'aboutissement légitime de votre engagement avec nous. Vào tháng 9 của năm ngoái thì anh được bổ nhiệm làm giám đốc của Viện Pháp tại Huế. Qua những gì tôi vừa có dịp nhắc lại với các bạn thì có lẽ là cái sự bổ nhiệm đó là một điều hết sức là chính đáng. Peu de gens connaissent en effet aussi bien que vous l'Institut français de Huế et tous ses partenaires, et peu de gens sont autant engagés dans nos activités comme vous l'êtes depuis autant d'années. Quả thực sẽ hiếm có ai hiểu được các hoạt động của Viện Pháp tại Huế như là anh Quốc, cũng như là hiếm có ai nhiệt tình với công việc của Viện Pháp, cũng như là trong các mối quan hệ với các đối tác của Viện Pháp tại Huế như là anh. En vous recevant dans l'ordre des Palmes académiques, c'est aujourd'hui cette gratitude de la République française que je souhaite vous exprimer, la République française qui vous exprime sa reconnaissance pour les services que vous lui avez rendus. Và hôm nay với vinh dự được trao cho anh huân chương Cảnh Cỏ Hàn Lâm, thì thay mặt cho nước Cộng hòa Pháp, tôi muốn bày tỏ với anh lòng biết ơn của Cộng hòa Pháp với những đóng góp của anh. Cho Anh Quốc nhân danh Cộng hòa Pháp, tôi xin trao cho anh huân chương Cảnh Cỏ Hàn Lâm. Xong rồi làm đang bấm tắt.